Nếu yêu anh là sai thì ngày mai em yêu người khác. Tình là rác, cái sao phải buồn. Lộn. Nhà bác chồng con gái 25 chưa bán được đây này. Chính thức từ bây giờ em sẽ đóng cửa trái tim, nhưng mà đẹp trai thì sẽ mở nhá. Con đường dẫn đến thành công chắc chắn là đường bê tông. Con đường dẫn đến thành công chắc chắn không có dấu chân của những kẻ lười biếng. Thôi, cháu lớn rồi, cháu không thích lì xì đâu, cháu thích con gái bác cơ. Đến tài với xỉu, anh còn nhận sai. Để em biết dọn ngay. Không ai yêu em thì em tự yêu em. Con sông em chỉ muốn uống một gáo nước, thiên hạ chạy người em chỉ muốn nắm tay anh. Nhâm nhâm thiên thành đôi, nhìn tới xa xăm ta xin bài con nhau. Hai ta ngồi mơ hôn sẽ dính cái bầu hoa nhà ta cớ tôi. Cảm ơn mày và chúc mày gia đình năm mới vui vẻ, vạn sự như ý, tỷ sự như mơ và triệu triệu bất ngờ ngập tràn hạnh phúc. Top những sao có cái tên dài nhất vũ trụ. Top 1. Sao thi online điểm cao mà thi offline điểm thấp dữ vậy em? Chuyện xui rủi chắc tôi muốn bà ơi.